Chào mừng quý khách hàng đã quay trở lại với máy phiên dịch iTalk. Bây giờ mình sẽ test dịch giọng nói hai chiều từ tiếng Filipino sang tiếng Việt. Ang Pilipino ay ang opisyal na wika ng Pilipinas at ginagamit ng higit sa 100 milyong mga tao sa buong mundo. Ang Pilipino ay nagmula sa Tagalog, isa sa mga pinakatanyag na wika sa Pilipinas. Ngunit binuo at na-standardize upang maging opisyal na wika ng bansang ito. Ang pag-unlad ng Pilipino ay nagsimula noong 30s. Nang magpasya ang gobyerno ng Pilipinas na baguhin ang opisyal na wika sa Ingles. Gayunpaman, ang paggamit ng Ingles sa komunikasyon at edukasyon ay lumikha ng isang puwang sa pagitan ng Pilipino at kanilang wika. At sa parehong oras ay nagdulot ng pagkakaiba sa pagitan ng mga rehiyon sa bansang ito. Tiếng Philippines là ngôn ngữ chính thức của Philippines và được nói bởi hơn 100 triệu người trên toàn thế giới. Tiếng Philippines có nguồn gốc từ tiếng Tagalog, một trong những ngôn ngữ phổ biến nhất ở Philippines, nhưng đã được phát triển và chuẩn hóa để trở thành ngôn ngữ chính thức của đất nước này. Sự phát triển của người Philippines bắt đầu vào những năm 30 khi chính phủ Philippines quyết định thay đổi ngôn ngữ chính thức sang tiếng Anh. Giao tiếp và giáo dục tiếng Anh đã tạo ra một khoảng cách giữa người Philippines và ngôn ngữ của họ, đồng thời gây ra sự khác biệt giữa các khu vực ở đất nước này.